Thì các bạn trên tinh thần đó đó mình tiếp tục cố gắng mình học thì như thầy nói đó, cái nào làm được thì làm, cái chuyện không nguy hiểm đó, làm như kể đó là không sao. Chỉ từ sẽ được qua những cái ngay cái nhuộm máu cơ tim nó ngập thở ra, nó sao nhói cái muốn đứng thở luôn. Càng nó nguyện nhưng mà cũng rất nhiều người xử lý chữa hết. Chỉ bài này nha, chỉ bài này nha, nhuộm máu cơ tim đó. Thì kể câu chuyện nữa là biết cách xử lý. Hồi thầy dạy bài này bên Đức á, Lâm này qua bên Đức năm 2001, 02 gì đó, thì có dạy cái bài này. Tức là người ta ngộp thở, bị tim nặng ha, thở không được đâu, nguy lắm, bệnh viện rất nguy luôn, bị nhói rồi, nhói ngang tim luôn. Mà nặng người khó thở mà nó phình ra rồi mà tim nó nở to đó, phình bự lên về trong cái giỡn nha, thấy thở hút quãng luôn. Thì tới những ca đó là hơi nắm tay lại như thế này, hơi nghiên cứu này nè, chấp 2 cây là hơi thẳng ngay tim neo luôn, hơi đối xứng với tim phía sau luôn, thẳng cái tim này nè, vùng tim nó phột phùng nữa nè, đừng đối xứng đó. Hai cái đó là chủ lực à. Gần mặt có khi nó xuống thì nó không xuống, nhưng cái hơi này bị cái này tương ứng của tim, đồng ứng của tim, giống hình ấy, nó phải nói gì cũng được nha, chứ không nắm gì thì giống cái đầu, nói gì giống cái tim, cảnh có động mạch chủ làm đúng bài luôn. Thì thầy đã dạy nhà rồi, qua Đức cũng dạy giống vậy thôi. Cái này dễ chết lắm, lẹ lắm luôn đó. Mấy người đi nhồi máu cơ tim chở, có nhiều khi chở đi dọc đường tới nhà thương, đi dọc đường chết, vừa tới mình thì đã chết nhanh lắm, đứng tim nó nguy hơn như bình thường. Thì dạy bài đó thì nó thật đâu có phải lúc nào cũng có chuyện nó xảy ra, và ở quanh đó mình cũng bị đi một vòng tour Đức về 1 tháng, quay là rồi gặp cái chị mà cũng tức là học viên cũng thân, cũng hay sẽ lại gặp thầy này kia, rồi có đứa gái thì thầy dạy có mẹ con học luôn, 2 mẹ con học luôn. Nhờ 2 mẹ con học mà bà được cứu sống. Thì cháu gái đó lúc thầy đi thì mẹ lên cơn thì sao bà kể về bà nói nếu mà không nhờ cái bài thầy với nhỏ con gái này giờ này tôi đã sanh khỏi rồi, thầy về là không thấy buồn. Cái gì ghê mà nó bị nhồi máu cơ tim, cái tim đó nó phùng ra như là cái ổi này nè, phình nó bự lắm luôn đó không. Rồi tôi biết gì đâu, tôi biết thì kêu cháu là mà bên Đức à, nó gặp trường hợp bây giờ là bị kêu xe cấp cứu, nó cũng đến nhanh lắm, nhưng nó phải chạy tới nhà thương chứ, thì chạy tới chắc 15 phút thôi, nói chung là trong vòng 15 phút có thể chết. Thì lấy bài đúng bài ra thì làm giống như thầy nói nãy giờ, nhảy cú chập 2 cây, hơi đây gặp mặt thì cái phải im khỏe rồi thôi nằm ngủ. Sáng hôm sau chỗ này nó bầm lên, nó cũng bầm lên luôn, ghê rồi, như trái ổi vậy. Thì các bán dễ rồi, rồi hơn nghiên cứu thì đây dễ thôi, hơi thẳng tại chỗ luôn, đau đâu hơi đó. Trời, nghiên cứu là sao vậy? Nó nở ra, nó nóng, nó làm nở cũng tim ha, nở mình máu ra thì máu nó bơm đi được, nó không nghẹt, nó bơm đi được thì báo bơm được, nó thông ra thôi chứ không được không. Gần mặt cũng làm rãn ra như mấy cổ kể thì nó gần mặt cũng thấy tác dụng lắm, ấn 19 cũng thấy tác dụng lắm. Thì nghe thì nói phải hơi, thì thế là hơi nó mạnh lắm. Thì là mấy bài trúng tử luôn, rồi bị tim này nhanh lắm, huyết áp còn dễ hơn, đỡ hơn tim là nguy hiểm nhất luôn. Gáp thì nó có gạt mặt đó, rồi có những cái mà nghĩ đầu ngón tay nè, chích đầu ngón tay và ấn này đầu ngón tay, rồi nó có cái gì vậy, cái gọi là cái gì đó, rồi nó tiểu đường đó, rồi nó tiểu đường bấm cho đây ra đó, bấm cái đầu ngón tay nè, bấm nặng máu ra đó, đây nè. Tôi nói huyết áp, đừng nói về bệnh huyết áp cao, mặt đỏ lên nữa, đo nó lên tới 200
300 là tiêu nha, đừng để có 300 cái tê còn thân tê tay tê chân tê người là sắp tiêu đó. Thì nó lên đây thì cái người nào thì hẳn là cái người nào có bệnh cao huyết áp thì làm ơn mỗi ngày uống một viên đi, uống vào lúc nửa đêm. Nó chặn trước chứ đừng đợi sáng gì bác sĩ hay dặn sáng uống. Được, bác sĩ gì cái gì cho con hỏi là mấy người ta tới mà ta kể nhiều bệnh quá, trong đó có một cái bệnh cao huyết áp á, thì mình phải ứng xử như sao? Do chữa cao huyết áp chữa trước, chữa tim chữa trước. Dạ. Cái đó cấp cứu về chữa trước, còn mấy bệnh như thế sao? Dạ. Người ta kể gì thì kể người ta, mình làm cho mình. Tức là mắc mới đâu chữa lúc 5-6 bệnh. Cái bệnh gì cần thiết nhất là chữa trước, bệnh nguy nhất là chữa trước, và phải chữa án trừ chữa triệu chứng trước. Thì nó lại là cái để huyết áp thì nên đừng có nói đợi nó lên uống không kịp đâu. Nhiều người đi lên uống kịp, uống mà uống á chẳng từ 12 giờ đêm 1 giờ đêm uống đi, chứ đừng đợi 6 giờ sáng 7 giờ sáng uống, có chi không kịp. Đến đợi sáng bị đây nó nghiên cứu lên huyết áp hay lên buổi sáng thì sáng uống, tôi uống chặn trước đi 12 giờ đêm uống đi. Thì em ra mà bây giờ nó có những loại thuốc uống tác dụng 24 tiếng một, từ 12 giờ đêm thì quay qua 12 giờ đêm sao không uống được, phải ra. Hiểu chưa? Huyết áp cao á, hồi đó thầy nói một câu chuyện này. Những năm đầu khoảng năm 90 thì thầy có đi Liên Xô về mà nổi tiếng lắm. Thành ra ở bên tổng lãnh sự Liên Xô biết thầy báo đăng. Thì bữa tự nhiên đi chữa bệnh buổi sáng chiều qua một bà Liên Xô đi tới với 2 người đàn ông Việt Nam đi đâu rồi nói đi chữa huyết áp, bà là huyết áp cao. Ở đầu nói tổng lãnh sự quán Liên Xô, trời ơi làm sao cái chuyện này ở đây là không được. Tổng lãnh sự quán Liên Xô thì nhà ở đừng nói chữa cho ta sao đưa đây trời, sao nó đang chữa không được đưa này, nó nói là bác sĩ Liên Xô đâu, bác sĩ Liên Xô chữa cũng không được, bác sĩ Việt Nam đâu chữa cũng không được luôn. Thì tôi nghe nói thầy em đưa ở đây. Nhưng mà giờ người ta đẩy người ta nói chữa được không được biết làm sao vậy, thì phải lên cứu người chứ đo nhiều 200 mấy luôn, 240 nhiêu thì nhớ vậy trời, nó hồn bà vả môi rồi, nhiều nó bên đâu có đi được mà 2 người nhiều rồi. Chứ từ đến bài có thể để trong sổ tay ấy. Cái này nè 100 cái lăn gạt chuyện được thì 100 cái ở trong cuốn sổ tay nhỏ có thể đó, hai bên này 100 cái mang tay nè 100 cái gạt thành lăn gì cũng được. Ở 15 của bên nào đau ở bên đó, rồi bên 15 ở đây nè, tay để vô nữa thì nó đau thốn lắm nha. Thì mình có bên nào đau nhiều mình để bên đó ở nhiều. Thì thầy làm vậy đó, xong mới thấy đỡ, hồi đo lại nó xuống 8 đất, mà huyết áp thì xuống 8 đất, tay gì sợ lắm, nhấn xuống mà chút xíu mà xuống nhanh quá tay sợ lắm, thì người ta cho xuống từ từ. Nhưng mà diện dẫn hay cái là vì cơ thể cho xuống chứ không phải do thuốc cho xuống, các bạn nắm được hiểu ý không? Xuống là do cơ thể cho xuống, còn kia là thuốc cho xuống, thuốc ép cơ thể xuống. Ví dụ 24 thì nó xuống còn 18, 16 ở 16 đúng không? 16 là được rồi. Thì ta đi 2.4 mà. 2.4 mà dễ chết rồi. Xuống thì đối với người ta là nhẹ. Xuống 16 là đối với người ta là nhẹ, tới hơn trên 200 xuống thì nó mừng quá trời. Ở dưới còn 14 là sao? Còn lúc này xuống một nửa so với dưới đây. Mừng quá trời quá đất. Thầy còn giữ cái lưu niệm. Bữa đó thì nhớ mai thầy ấy cho lưu niệm mình ta ghi lại, thì thầy ghi đó bài đúng số tay nhỏ đó. Tất nhiên bây giờ thì có nhiều cách hơn, hồi xưa cỡ đó thì cũng hay lắm rồi. Bây giờ nào là cạo đầu nè, rồi ở dưới chân cái tay nhiều thứ, nhưng mà bao nhiêu gì cũng nó cũng hay lắm ạ. Nhớ bài dễ làm, bài cũng dễ làm. Hai cái nguy hiểm nhất là nhồi máu cơ tim, phải không? Bị tiêu, đứng là những gì là cái huyết áp cao, ba là cái bị thừa cấp. Nó có mấy cái đó
không được. Mà khi người ta bị bệnh huyết áp cao chỗ mấy chân mày đau. Chân mày là gì? Chân mày là liên hệ đến tay, cho lúc liền tay nó sẽ tê. Tay là tương ứng cái liên quan, tương ứng cái này, tương ứng này tương ứng cái tim luôn. Mình vỡ tim ở mặt đó, đây nè, mình vỡ tim ở mặt đó thì tương ứng vỡ tim luôn. Cái việc này, cái việc này nè là vỡ tim. Từ lúc mình tác động đây ấy, tác động là lăn gạch ở đây nó tim tim nè. Cái quản này hạ huyết áp xuống quản này 56 với 8 là hạ gì luôn rút xuống. Cái là 100 cái đó. Nắm được chưa? Nếu lúc đó biết là không được thì chích máu ở chỗ mấy chỗ thầy nói đó. Ghé tay nè, ở đầu nè, đầu đây nè. Không là chích cái ghé bên đầu đâu tim này, ủa cái gì đó? Cái dụng cụ mình để làm tiểu đường á, tiểu đường nặng xíu bó mình nặng nó ra cái giọt ra nó xì, hiểu không? Đầu ngón tay, cái đầu ngón tay nữa nó nặng ra máu. Bao nhiêu đủ rồi, tại vì nó sẽ xuống ở trên này làm chưa chích đã xuống. Đó thì những bài cấp cứu của diện chẩn là rất hay. Thứ ba, cái bài này cũng hay lắm, lắng nghe để ghi đi. Người ta bị gọi là thoát dương, thì bên Tây, bên Việt Nam cũng gọi vậy, mà bên Tây chắc cũng gọi vậy. Thoát dương tức là sao? Cái người đó xanh lét, mồ hôi đổ ra như tắm luôn, cái mặt xanh lè, mồ hôi đổ tắm nó tương là ướt nhẹp nè, ai chơi ướt nhẹp nguy hiểm vô cùng. Cái này trong khoảng nửa tiếng hồ dễ chết rồi. Thì diện chẩn lại xử lý rất là nhanh, mà cái này cũng vậy. Lấy một ngay cứu chắc là lần 2 mà không có một cây cũng được. Hơ chuỗi số không này nè, ví dụ số không đeo, biết số không không? Biết là tàu thua luôn. Số không đây này. Nói chung lúc bây giờ không có số xong thì nghe hơn nghe đây thì dễ hiểu chứ. Hơ đây hút dữ lắm à. Coi bên nào hút nhiều á thì hơn đến trước. Hơn chút xíu là ngói trên mặt người ta thấy nó ráo mồ hôi, hồng lên, nhiều cái mắt long lanh là cái mắt long lanh có ánh sáng là biết qua khỏi đó. Còn cái mắt khi người ta vậy mắt nó khờ lắm, mắt mất thần, gọi là mất thần, cộng với mồ hôi đổ liên tục cả người luôn, nguy hiểm vô cùng. Thì đầu tiên cầm mồ hôi đây đó, cầm cái mặt đó, xong xuống cái hại như mình thở đó, chỗ dưới nước bút phân đó, cái hai bàn tay nè, ấm bàn tay luôn, ấm bàn tay luôn, ấm bằng chân luôn. Thì chỗ khí hải là cái quan trọng lắm đó, giữ khí lại mà chỗ này mà ở trong bụng này ấm là sống đó, phải không? Còn đây thì làm lỗ tai hơi hết lỗ tai luôn. Ở đây là hơi ấm cái lỗ tai, ấm này ấm được này, ấm được chưa? Có ghi chưa? Dễ không? Đơn giản mà có gì đâu, nói lại nha. Thì ở đây là ở đây luôn. Bên tay này ở đây, xong nó ấm rồi ở đây. Lúc mà không tìm ra cái nghiên cứu thì lấy máy xay tóc, sấy mấy cho nó thổi nó có nóng lắm, mà đừng cho phỏng á, thổi với bụng này nè, sau lưng rồi dưới chân bàn tay bàn chân rồi chạy cái nghiên cứu. Cho nên những người diện chẩn bắt buộc phải có thường trực là nghiên cứu điện hoặc nghiên cứu bằng đốt bằng đốt lửa đó. Lúc nào trong nhà cũng có, mà lúc nào cũng đi theo trong túi có. Nếu có tiền thì mua cái của 100, cái của chưa đấy. Hay mua kìa, cái gì? Sử dụng đèn pin cũng được mà. Cũng được, nhưng mà không bằng cái đèn hay nhất là ngày cũng đó. Nó đóng giả mang, nó 700 độ mà. Nó chỉ có khói gì mà không sợ khói đâu, nằm xuống không đừng sợ khói bốc lên đâu. Cứu cho nó hút một cái, nó bị nó có điểm xíu rồi nó hút. Cái quyện nó hút vô nè. Nhưng mình di giờ nó dễ hơn. Nhưng mà không có thì mình xài cái máy điện đó cũng được. Nắm được chưa? Ai còn hỏi gì nữa?